Và cái dịch chuyển thứ 5 đó là chúng ta sẽ phải làm thẳng hai cái răng số 2, đưa hai cái răng đi ra ngoài và đồng thời là xoay. Okay, so that's the idea. So you go by steps with this case. Như vậy ở trường hợp này là chúng ta sẽ đi từng bước một. Which we did, and then you get to this level where you have derotated these teeth. Okay, where you have derotated these teeth, and you see now. Thì chúng ta đến sau khi chúng ta đã đến được cái giai đoạn này, đó là chúng ta đã xoay lại được cái răng 5. What I'm doing now is I'm getting this teeth in, and we're putting elastics here. Ở phía bên phải thì chúng ta có cho đeo trung tam giác. To try to control the bite opening while we are trying to attempting to upright the molar. Yes. Thì ở trường hợp này là chúng ta đang cố gắng là chúng ta không làm ngửa các cái răng cửa ra phía trước và đồng thời là dựng thẳng được trục của cái răng 6. This step is now here. We are uprighting the molars this way. We are uprighting the molars this way. We're getting this down here. And yes, there is a bit of protrudation of the incisors that we can control with some IPR. Như vậy thì là chúng ta sẽ dùng cái chuông tam giác ở phía hai bên để chúng ta đóng khớp hở, và đồng thời là ở phía trước thì chúng ta sẽ phải mài chỉnh cái kẽ răng để làm giữ thẳng trục các cái răng cửa. Oh, sorry, that's right here. Okay, so that's the idea. Nowadays, I would do it slightly differently, in the sense that I would not have placed a straight wire immediately. I would have dropped the canine first completely. Yeah. But it worked in the end. Thì thầy nói là nếu như khi mà chúng ta dùng cái dây thẳng thì chúng ta dùng như này, nhưng mà nếu như bây giờ mà làm lại thì chúng ta không nên làm như vậy. Và cái đầu tiên thì chúng ta phải kéo cái răng số 3 nó xuống trước, xong sau đó thì chúng ta mới đi cái dây thẳng vào tất cả các cái răng. So the idea here is to use, even if the wires are light wires, you need to use elastic forces to help you. Okay? Cái vấn đề ở đây đó là ngay cả khi mà chúng ta đã dây thẳng như thế này thì chúng ta cũng cần phải thêm cái lực để chúng ta đóng khớp. So basically the concept, and again, now many ways to do it, as Dr. K said, is I don't want to open the bite, so I'm holding everything here. If you have a good patient, this force here is actually for two things. It's getting the canine a bit better, but it's maintaining the overbite here that was very shallow, and it's the wire now is giving me a good uprighting force. Thế thì khi mà chúng ta dùng cái chuông tam giác như thế này thì nó có mấy cái lợi ích. Lợi ích thứ nhất là nó sẽ có lực theo chiều dọc để cho cái răng 3 nó xuống. Cái thứ hai nữa là nó sẽ làm chống cho bị cái khớp cắn hở ở phía trước. Nó làm tăng cái độ cắn trùng ở phía trước. Và cái thứ ba nữa là nó sẽ làm cho cái răng 6 nó xoay ra phía xa. Yeah, one error on this one would be to say, oh, it's almost straight, I'm going to put a big, thick wire. And that's an error because then you overpower the elastics and the bite opens like very quickly. So you cannot use, even if you see the wire is almost straight here, but you don't want to change the wire because if you put a thick wire, which you do with the sequence, well, the wire is going to tend to push the incisors, so you need to have a light wire and vertical elastics, otherwise it doesn't work. Thì chúng ta nhớ là chúng ta luôn chỉ có đi dây nhẹ thôi. Nếu như trong trường hợp mà chúng ta cứ đi theo một cái trình tự mà chúng ta được biết, đó là chúng ta lên các cái dây nặng, thì lập tức là cái răng ở phía trước nó sẽ bị ngả về phía trước rất nhiều. Chính vì thế mà chúng ta nhớ là cái mặt, tức là mặc dù là nhìn thấy răng nó tương đối là thẳng nhưng chúng ta vẫn phải đi cái dây nhẹ. Okay, so at the end of treatment, we still have a class 3 here, a little bit, but we were able to get the dentition pretty well in place. Thì chúng ta thấy là cái kết quả điều trị là cái bên trái thì vẫn có loại 3 của răng 6 hơn nó một chút, nhưng mà tổng thể cái gốc cắn thì là tốt. So you have to be patient. The curvus B is not fully flattened. It's done on purpose. Thì chúng ta thấy ở đây cái đường cong B thì cũng chưa phải là được sắp đều một cách là hoàn thiện. Thế nhưng mà như thế này cũng là được. So the concept of this one is you must work with sequencing of the alignment. You cannot just put a wire and hope for the best. It's a bad idea. Như vậy cái vấn đề ở đây đó là chúng ta phải đi từng bước một để chúng ta sắp đều ra, chứ không phải là chúng ta đi
một cái dây thẳng đi tất từ phía trước ra sau. You have to use vertical elastics and very light wires, which is strange. Chúng ta phải dùng cái chun theo chiều dọc để chúng ta đóng khớp. Dây rất là nhẹ. You have to be patient. Và chúng ta phải kiên nhẫn. Because the light wire elastics do not work super fast. Bởi vì nếu như chúng ta mà dùng cái dây mà nó nặng hơn ấy, thì là nó sẽ không có ý nghĩa nếu như khi chúng ta dùng thêm với cả chun. And you have to make sure the bracketing was correct. Obviously, Dr. K will give us a lecture on that this week on correct bracketing when you do progress records. Always make sure the bracketing is okay. In this case, it was fine. Và chúng ta thấy là cái cuối cùng thì cái ca này rất là đẹp. Okay, so that's what I showed you. Okay, and that's the result. So if you look at the before and after, you can see that this case did procline a little bit. Okay. Đấy thì chúng ta thấy là cái kết thúc điều trị thì cái trục răng cửa ấy nó hơi ngả ra trước một chút. There was an IPR performed, obviously. Cái này là đã mài chỉnh cái răng. We derotated the premolars, as said. Răng số 5 đã xoay lại. Because this arch, I mean, again, if you only look at this arch, it's an extraction arch. It's better to take two upper fives, it's easier. Okay? Thế thì khi mà chúng ta chỉ có nhìn vào cái khung hàm này thì chúng ta sẽ nghĩ ngay là vậy thì tại sao chúng ta không nhổ cái răng 5 đi cho nó dễ? The problem we have with her, and I don't know where I put the lower, but I lost the lower, I do apologize. I think the lower, oh yeah, the problem we have with her is the lower arch has no crowding. So it's very difficult to extract premolars on the lower. Tuy nhiên nếu như khi chúng ta nhìn xuống hàm dưới thì chúng ta sẽ thấy là ở cái hàm dưới này thì cái khớp khểnh nó rất là ít, nó gần như là nó thẳng. Vậy thì chuyện gì xảy ra nếu như khi mà chúng ta nhổ răng 5? So if she has the same amount of crowding on this arch and the lower arch, it becomes almost a no-brainer to take 4 premolars. Chính vì thế mà khi mà chúng ta nhìn tổng thể cả hàm trên và hàm dưới để chúng ta đưa ra cái quyết định chính xác. But that's her finish. It looks really good. Và bệnh nhân này khi kết thúc thì nhìn rất đẹp. The teeth are slightly proclined, but that's okay. For face, it works. Trục răng thì nó hơi ngả ra một chút nhưng mà cũng chấp nhận được. You could have probably done. Oh, sorry. You could probably have done the molar distalization like the guy was showing on the. Trường hợp này thì chúng ta cũng có thể là chúng ta làm di xa các cái răng sau để có chỗ rất đều răng. So the concept is you can mix treatments. In this case, we did a little bit of proclination, a little bit of IPR, a lot of rotation, and vertical control with vertical elastics. Như vậy là trong cái quá trình mà điều trị này thì đôi khi là chúng ta phải trộn lẫn các cái vấn đề. Ví dụ chúng ta cũng có thể là chúng ta dùng nhiều cái phương pháp để chúng ta xử lý. Ví dụ như là ở đây chúng ta chấp nhận chúng ta ngả răng trục răng cửa ra trước một chút. Thứ hai nữa là chúng ta dùng cái mài chỉnh cái kẽ răng và sau đó chúng ta dùng chung theo chiều dọc để chúng ta đóng khớp. So nowadays what I use, and we're going to bend these again this week a lot, is I use a lot of auxiliary springs. Một cái phương pháp điều trị nữa đó là chúng ta dùng cái dây phân đoạn hỗ trợ. Okay, so why do I use an auxiliary spring instead of a straight wire system for this? Vậy thì câu hỏi đặt ra là tại sao trường hợp này tôi lại phải dùng cái spring hỗ trợ cho cái dây thẳng? Các bạn trả lời câu hỏi đi ạ. Tại sao trường hợp này lại phải dùng cái dây phân đoạn mà không dùng dây thẳng luôn? Nếu dùng dây phân đoạn, nếu dùng dây thẳng thì làm sao? First of all, there is this primary tooth that we remove. Cái răng kia là cái răng sữa là sẽ đi. One of the idea is to prevent procline upper incisor. No. Câu hỏi không, cái câu trả lời là không chính xác. In the lower incisors, I mean, you can see the straight wire system. Với lại cái hàm dưới thì chúng ta dùng cái dây thẳng. Because really, we have no issues. The problem that we have with the canine is the crossbite. Cái vấn đề ở đây là chúng ta có đang bị cái tấc chéo của cái răng số 3. So what happens, the crossbite means now that what I need to do, and it also has the apex is lateral, so the whole tooth is behind this one. Okay? All right? Và chúng ta
nhìn về cái vị trí của cái răng số 3, đó là cái chân răng thì nó đi ra ngoài cách tiền đình, còn thân răng đi vào trong. So what if you use just a piece of wire like this? Chuyện gì xảy ra nếu như mà chúng ta dùng cái dây phân đoạn như thế này? Let's assume this tooth is removed. Bây giờ cứ giả sử là cái răng 3 sữa đã nhổ. Something like this. This, let's say it's 0.01495. Giả sử như bây giờ tôi đi dây là 0.14 92. Okay? So what happens? Vậy chuyện gì nó sẽ xảy ra? Just look right now. What happens is, Someone said that it can cause deep body. yeah, it could, but it's not a big problem. Let's trace this here. Thì nói là cái đấy nó không phải là một cái vấn đề. The canine is here. There was a baby tooth there that we took out. So I'm going to remove it, but I'll bother with it. And then you have the premolar here. We'll learn that tomorrow. It's called geometry, okay? All right, that's a little bit too much. I'm going to get this a little bit better. And I'm going to come right here. And that happens many times, and I do a lot of this in my practice. So that's tooth number 2. That's tooth number 3. That's tooth number 4. So, I put a bracket here, a bracket. Sorry again. And I put a button, like we would do a button. Okay? So, and then I take this night eye. Let's say the green wire. And I go this way, I go this way. So, what happens mechanically? Thì cái vấn đề thì nó sẽ xảy ra. Yeah, first of all, you're going to be having a tendency of these teeth to turn into the space. Okay, like so. They will also tend to come in. So that's the effect on the anchor unit. Okay? You want to translate that right there? Yeah. Thì khi mà chúng ta đi cái dây thẳng vào như thế này thì sẽ có vấn đề là nó sẽ làm cho xoay cái răng số 2 và răng số 4 theo cái chiều một tên về cái vị trí của cái răng số 3, và đồng thời cũng là làm cho cái răng số 2 và răng số 4 này nó sẽ đi vào phía vòng miệng. So the blue is the effect on the canine. Và lúc này sẽ không có cái dịch chuyển ở trên cái răng 3. Does everybody agree with that? Chúng ta có đồng ý không ạ? Okay. So what's the equivalent force system of SCR? Ở cái răng 3 này thì là nó sẽ có cái lực nó đi theo cái chiều một tên. What is going to happen, you think? Rotate. That's not translation. So, what you had, let me draw it here, okay? And that's why we do all these auxiliary springs now. They work very well. So the incisor is here, and the canine is stuck behind somewhere there. And you want this canine to come this way. So, at the center of resistance, you want the same force F, right? Is that good or bad? Yes, it's good. Alright? The problem is you are applying the force here with the wire, so you also get this. So basically here, the tooth is going to come this way, the crown is going to come this way. These teeth will tend to, and the worst you can do is put a wire and put it in the bracket, but we'll talk about that tomorrow. It's even worse, okay? Alright? So, how to avoid having
Như vậy thì để làm sao chúng ta tránh được? So what you've done is by putting this 049 tie, Đó là chúng ta không có đặt lực ở trên cái răng số you 3, have created a simple force. mà cái lúc này là chúng ta chỉ đã động một cái lực đơn. Is that what you want? Đây không phải là cái chúng ta mong muốn không ạ? No. You want the simple force, yes, but you want also the simple force here, so it's called the equivalent force system. We talked about that many times. Thì chúng ta cũng đã nhớ tới là cái equivalent force mà chúng ta đã nói cái lần trước, có nghĩa là cái lực thăng bằng ấy, cái lực cân bằng. So what you need to do at this bracket level, Vậy thì cái chúng ta cần là gì ở vị trí của mắc cài? is to do that. Đó là chúng ta cần một cái moment theo cái mũi tên màu tím. So then, you will find this purple here, and they will cancel, and that's it, you're done. So you get the perfect movement. Như vậy thì khi mà chúng ta thêm một cái moment đối kháng lại thì nó sẽ triệt tiêu với cái moment nó sinh ra do lực, và như vậy thì răng nó đi di chuyển. So, round night tie wires cannot give you this. No way. Như vậy thì khi mà chúng ta đưa cái dây nai thai vào như vậy thì nó không thể nào nó có được cái lực, nó không thể có được cái moment theo mũi tên màu tím được. That's why you need that. Đó là cái lý do tại sao chúng ta cần phải cái dây phân đoạn như này. This system, you can build. If you look carefully, you're going to see there is torque in this wire. This wire has been torqued. So it gives me exactly the torque system to bring the crown. Okay? And there is also this from here, which gives you the force. So at this level, what do you have? Can you translate? Yeah. Thế thì khi mà thầy có cái dây phân đoạn như thế này thì nếu mà chúng ta để ý kỹ là cái phần dây ở phía trước mà khi mà đi vào trong cái rãnh mắc cài là thầy đã thêm cái tóc vào đó rồi, cho nên là và đồng thời là cái dây này nó cũng nằm ở phía trước so với lại cái thân của răng ba. Cho nên khi mà ấn cái dây nó vào cái rãnh mắc cài thì nó sẽ làm cho cái răng ba này nó vừa chỉ tóc, nó vừa làm cho cái răng ba nó đi ra ngoài. So what's the force system here? Như vậy thì cái hệ thống mắc cài, cái hệ thống lực ở tại cái răng ba nó sẽ là như thế nào? Simple force, push and pull, right? Nó sẽ là simple force hay là gì ạ? Here, you don't see it, but you have to trust me. Is that make a simple force and a moment, which translates into what at the center of resistance? What do I get? Just a simple force. Yeah. Như vậy thì cái hệ thống lực ở đây thì là thầy nói là nó có phải là cái lực đơn này và cộng thêm với lại một cái moment đối kháng lại để nó triệt tiêu cái moment sinh ra do lực và làm cho răng nó di chuyển tiện tiện hay không? So this is why usually now, when I have a tooth that is in crossbite and out, and I'll show you tomorrow, we'll do the geometries together. So we'll spend 2 hours on that. Thì thầy nói là những buổi sau từ ngày mai thì chúng ta sẽ học kỹ hơn về cái geometry. And the idea is, I did that. This is not good. I should have put a band and probably a TV bar, but I just played and it works. But be careful. This is a little bit. Okay. Yeah. Thì thầy nói là đáng nhiên những trường hợp này khi mà chúng ta dùng cái dây phân đoạn này thì chúng ta thêm có một cái dây TPA để là nó nối hai răng 6 để nó làm cái giữ cái neo chặn của hai răng 6, nhưng mà trường hợp này thì thầy cũng lười, thầy không làm cái TPA. This happened in like 1 visit or 2 max. It was very Và fast. khi mà chúng ta dùng cái dây phân đoạn này thì chỉ cần qua 1 hoặc là 2 kỳ hẹn là răng nó đã ra ngoài. Sorry. So again, the big advantage also, if you had a tooth like this that is even more lingual, you could intrude it also with this force and just intrude the tooth and jump it. So you can do many things with this. Và với cái dây phân đoạn như thế này chúng ta còn làm thêm một cái nữa là nếu trong trường hợp mà cái răng nó bị mà chúng ta muốn làm đúng răng thì cũng rất là dễ dàng. So one way also you could have done it in order to reduce the low deflection rate of the wire is to, everybody understand low deflection rate? Yeah. Okay. So how can you reduce the low deflection rate of this string? Như vậy bây giờ thì mới hỏi là làm thế nào để chúng ta có một cái dây mà nó có low deflection ấy. Tức là chúng ta nhớ là cái lần trước khi mà nói về cái sự biến dạng đối với lực đúng không ạ? Thì nếu như mà là cái dây mà nó có cái low deflection rate ấy,
thì cái lực nó sẽ rất là thấp. Vậy bây giờ thầy hỏi là làm sao để chúng ta đạt được cái lực như vậy? Low deflection rate. That's a TMAY, by the way. Thì chúng ta sẽ phải sử dụng là dây TMA. You could reduce the size of the wire, but then you lose the torque, so that's not good. Yes. Chúng ta có thể là chúng ta thay đổi cái kích thước của cái sợi dây, mà bởi vì ở đây là chúng ta cần thêm cả tóc nữa, cho nên là chúng ta làm giảm cái kích thước thì nó không phải là cái lựa What chọn else tốt. can you do? What's the next solution? You cannot change the wire tying. It's good, but you cannot change the size. You can't put the wrong wire, it doesn't work. You cannot put the stainless steel, doesn't work. TMA is already the smallest wire, not the softest wire you can use. So that's what can you do? Nếu như khi mà trong trường hợp mà chúng ta thấy rằng là chúng ta không thể nào giảm được cái kích thước của sợi dây, mà chúng ta cũng không thể dùng cái dây mà nó cứng nhưng mà nó lại có cái kích thước hơn, vậy thì chúng ta sẽ làm cái gì? No one has a solution. Better. You've done to my module 2 lecture. You should be world experts by now. Nếu mà chúng ta nhớ lại cái module 2 thì bây giờ chúng ta đã thành các chuyên gia. So you see here, no, I don't see anything. Okay. You see, I cannot move higher, but what I can do is do this. I bend. You see, the wire is bending round and around, so it doesn't hurt the patient. But instead of turning here, I can do it this way. What have I done? Đó là chúng ta increase the length of Yes. wire. Yes. Thank you for translating. No. Yes, you did it? Yeah. Yeah. So the idea is think of the best design. Don't say, Dr. R showed me this spring, I'm going to use only this spring. It's a wrong idea. For this case, it was a good spring. If you want to have, let's say the tooth is much more here and you want to have a very slow intrusion force, this is a better spring. Như vậy thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta có cái sợi dây với lại một cái kích thước mà chúng ta mong muốn mà chúng ta nó cố định như vậy, thì chúng ta cần phải chỉnh thêm cả top nữa. Nhưng mà chúng ta lại muốn là cái lực nó lại nhẹ, vậy thì chúng ta làm thế nào? Bằng cách là chúng ta sẽ tăng cái chiều dài của cái sợi dây. Thì có mấy cách. Một là chúng ta sẽ để lại cái loop giống như là cái màu xanh như thế vẽ. Hai là chúng ta thêm cái quad helix, chúng ta thêm cái helix là cái vòng tròn ấy. Yeah, if you have a long movement, just put a loop, whatever, I don't care, anything. Yeah. You just think of the low deflection. Do I need a lot of force? Yeah. On this one was easy. I just jumped the bike. It was a simple one. Cái mục đích là chúng ta muốn là có cái độ biến dạng với sợi dây này nó thấp. Thế chính vì thế mà chúng ta có thể là bất kỳ một cái cách nào đó để chúng ta làm tăng cái chiều dài của cái sợi dây. What else could we do also? Chúng ta có thể làm một cái gì đó khác nữa. So now we played with the wire. What else can you do? Chúng ta có thể làm bằng cách nào? What is two parts? Three parts. One is the tooth, one is the wire, and one is Tooth, wire, bracket. bracket. Yeah. 1, 2, 3. Như vậy thì chúng ta thấy là chúng ta có 3 cách mà chúng ta có thể là tác động để mà chúng ta xử lý. Thứ nhất là răng này, thứ hai nữa là dây này, và thứ ba nữa là mắc kép. Thứ ba nữa là cái mắc cài. You can put a lower premolar bracket at 20 degrees of torque, Yes. and you don't have to torque so much the wire. Yeah. Up to you. Okay. Cái thứ ba đó là chúng ta thay đổi cái độ tóc cái mắc cài, đó là chúng ta không dùng cái mắc cài răng 3 nữa, mà lúc này chúng ta dùng cái mắc cài của răng 4, răng 5. Nó có cái độ tóc âm nó nhiều á, thì lúc đấy chúng ta gắn vào. But because I'm cheap and porcelain brackets are expensive, I bend the wire. Yeah. Tại vì là do là cái mắc cài này nó đắt, cho nên là tôi mới bẻ cái dây, và nếu như mắc cài mà rẻ thì lúc này chúng ta sẽ thay bằng cái mắc cài răng 4, răng 5. If it's a metal bracket, I change the bracket easier. Yeah. Nếu mà nó là cái mắc cài mà rẻ thì là tôi sẽ thay cái mắc cài dễ dàng hơn. So remember, for intrusion, you need about 20-25 grams. Don't put too much. Chúng ta Okay? nhớ là để mà làm lún ấy thì chúng ta chỉ dùng đến tối đa là 20 đến 25 gram thôi, không được quá nhiều. And every time, and we'll play with this tomorrow, or we'll do some of these important things, these loops, because they are, as you can see, very, very effective, and they also have very little side effects. Yeah. Thì khi mà chúng ta dùng cái dây này thì nó sẽ rất là hiệu quả và nó ít cái dịch chuyển răng không mong muốn. So these are the best appliances to torque teeth. There's nothing better, but you have to bend them. Thì là chúng ta thấy là về mặt
Về mặt triết lý điều trị mà nói thì là cái phương pháp này là cái là tốt nhất. Because I'm on Facebook and in some groups, and a lot of people advertise, and it's a good system to put some special talking auxiliaries. So it's good. What's wrong with that? Not wrong, but what is not as good as this? Yeah. Thế thì ở trên rất nhiều các cái trang mạng, ví dụ trên Facebook thì có một số các bác sĩ khi mà gặp cái tình cảnh như thế này thì họ đưa một cái lò xo để chỉnh cái tóc. Vậy thì chúng ta thử so sánh hai cái hệ thống thì nó khác nhau ở chỗ nào? Okay. Cái lò xo để chỉnh tóc ấy. Uncontrolled tipping. No, not this. Or is it uncontrolled? Huh? Hai cái sensitive becomes uncontrolled tipping when you use spring to change the torque. Yes and no. The biggest problem we have, whoops, sorry, I didn't do a good job of it. So if you make a twist right here, okay? Yes. Cái vấn đề đó là nếu như dùng cái kỹ thuật dây thẳng, xong sau đó thì dùng cái top spring ấy, thì nó sẽ, tức là ngoài là cái răng mà mình mong muốn là nó chỉnh tóc thì còn các cái răng bên cạnh nó sẽ bị ảnh hưởng. So on this case, it is the number 3 right here, and number 2, and number 4, what's that? You put a lot of twist in the wire. Nếu như mà chúng ta xoắn rất nhiều ở cái sợi dây ở cái đoạn và răng chúng ta cũng mong muốn thì những cái răng ở bên cạnh nó cũng sẽ bị luôn. You will tend to put detorquing forces on these guys. Yeah, thì là chúng ta cũng sẽ có cái dịch chuyển răng không mong muốn So, ở hai cái răng bên cạnh. If you want some a little bit of correction, and you have a very stiff wire or very thick wire on each side, this can work. Okay? Nếu như trong trường hợp mà cái dây ở phía sau nó rất là cứng thì ok. Còn nếu như trong trường hợp cái dây mà nó không đủ cứng But thì this is bad. This is a bad idea. Okay? This is the better one. Yeah, như vậy thì ở trên hình của thầy thì cái hình đầu tiên ở phía bên trái là cái đó là cái chúng ta không nên làm. Còn ở bên phải đấy là cái chúng ta nên làm. So we'll look at that together tomorrow when we do geometries and things, because that will help you design better mechanics. Đến ngày mai thì chúng ta sẽ học thêm về cái geometry để chúng ta hiểu được để làm sao có được cái cơ chế tốt hơn. Okay. So in orthodontics, the first thing for the progress, you can see one progress that is interesting. Nếu như khi mà chúng ta nhìn vào các cái bức ảnh mà đang trong quá trình điều trị thì chúng ta sẽ thấy nhiều cái nó rất là thú vị.